Thương Vũ Kiếp, tập 28, một bức tường, hai tầng trời. 8 giờ 45 phút tối ngày 22 tháng 7 năm 1999, màn đêm tĩnh mịch buông xuống. Chuyến xe đường dài từ Tiểu Thành lặng lẽ tiến vào bến xe tỉnh. Hồng Lăng và Lưu Kiếm Phong bước xuống, trong lòng là những đợt sóng ngần cuồn cuộn. Họ vừa kinh qua một kiếp nạn, mày may thoát khỏi mẻ lưới chặn bắt của cảnh sát hình sự giữa đường. Sự sơ hở của lực lượng truy quét khi danh sách vây bắt chỉ khắc tên Lục Thanh và Mách Phi đã vô tình để lọt hai người. Dẫu tâm can như lửa đốt khi tận mắt thấy hai người bạn đồng tu bị giữ lại tại Bắc Lĩnh, Hồng Lăng tự ép mình phải chôn chặt nỗi đau, cắn răng bước tiếp. Nàng thấu hiểu, gánh vác sứ mệnh tiến về tỉnh để hộ pháp lúc này mới là trọng trách lớn lao nhất. Tại một nhà trọ u tối gần bến xe, hai người lấy danh nghĩa huynh muội để đăng ký hai gian phòng. Bà chủ trọ luống tuổi vừa cặm cụi ghi chép vừa buông lời than vãn rằng thời buổi nay cớ sao lại dị thường, người ta chỉ tập khí công mà tra xét gắt gao chẳng khác nào thời kỳ đã cách mạng văn hóa. Cùng lúc ấy, chiếc màn hình TV lập lòe góc phòng đang lạnh lẽo phát đi thông cáo của chính quyền áp đặt lệnh cấm pháp luân công. Bầu không khí ngột ngạt bức bối đến nghẹt thở. Vừa khép lại cánh cửa phòng, mọi kìm nén trong Hồng Lăng bỗng chốc vỡ òa, những giọt lệ tuôn rơi ướt đẫm vạt áo. Nàng khóc cho Bạch Phi, người thương yêu, chỗ dựa của cuộc đời, và Lục Thanh, người bạn đạo cốt nhục, bậc vãn bối dẫn đường kiên định. Cả hai bóng hình chân quý ấy đều đã sa vào tay ác cảnh. Thấy nàng quặn thắt, Lưu Kiếm Phong chỉ biết trầm giọng an ủi, khuyên nàng tĩnh tâm buông bỏ vạn niệm, để rạng sáng mai tiến về văn phòng khiếu nại. Nhưng thầm sâu trong tâm trí Kiếm Phong, đối diện với tà khí ngút trời đang bủa vây, y thấu rõ chuyến thỉnh nguyện này hung hiểm nhường nào, chẳng khác chi lấy trứng trọi đá, như thiêu thân lao mùi lửa đỏ. Đêm ấy, giữa chốn phồn hoa rực ánh đèn, có hai thân ảnh trần trọc trong vạn nỗi niềm, thức trắng một đêm dài. Giấc ngủ muộn màng chớp nhoáng trôi qua, tỉnh giấc, đồng hồ đã điểm 8 rưỡi sáng ngày 23 tháng 7. Hai người tức tốc lên chuyến xe điện số 15, cuống cuồng lao thẳng đến quảng trường Hồng Kỳ, nơi đặt trụ sở chính quyền. Nào ngờ, vừa đặt chân tới, một cảnh tượng kinh tâm động phách bủa vây tầm mắt. Dưới vòm trời quang đãng, xen lẫn giữa biển người dân đứng vây xem, toàn bộ không gian bao la của quảng trường đã bị nhuộm kín bởi một màu xanh lục. Cảnh sát vũ trang cùng quân dã chiến, tay làm súng thật đạn thật, đã giang thành một vòng cung khổng lồ, phong tỏa tầng tầng lớp lớp. Cố sức lách qua biển người hiêu kỳ, tiến sát đến bức tường xanh lục của lính dã chiến, một khung cảnh bi tráng hiện ra khiến cả hai sững sờ. Bên trong vòng vây trùng điệp, sát khí ngút ngàn ấy, trên nền đá hoa cương băng lánh, hơn 1000 đệ tử Pháp Luân Đại Pháp đang ngồi tính tọa bệ vệ, không phân biệt nam nữ lão ấu, gạt bỏ mọi ánh nhìn phán xét cùng những hỏng súng đen ngòm, tất thảy đều nhắm mắt tĩnh lặng, uy nghiêm trong tư thế đả tọa song bàn. Không khí bấy giờ căng như giải huyền đứt đoạn. Một viên quan chỉ huy vác theo loa phóng thanh, giọng điệu sắc lạnh, đanh thép, xé toạc không gian, cao giọng tuyên đọc 6 điều cấm. Y buông lời cấm đoán mọi hoạt động duy hộ pháp luân công, từng câu từng chữ đều mang theo nộ khí và uy hiếp tột độ. Lời lệnh phát ra như đao kiếm, cưỡng ép toàn bộ những người tĩnh tọa phải lập tức giải tán. Đứng lặng ngoài vòng vây, tâm can Hồng Lăng và Lưu Kiếm Phong cuộn trào, lòng bàn tay dịn đầy mồ hôi lạnh. Ngay giây phút này, nếu liều mình xông tới, họ vẫn kịp hòa vào hàng ngũ những bậc chân tu vĩ đại kia. Hai ánh mắt giao nhau trong sự chần chừ định mệnh. Lưu Kiếm Phong khẽ lắc đầu, Hồng Lăng khẽ gật. Bước chân họ đã vĩnh viễn dừng lại bên ngoài bức tường người xanh lục ấy. Cơ duyên vạn cổ lướt qua tựa bóng câu qua cửa sổ. Rất lâu về sau, họ mới đau đớn thấu tỏ. Bức tường lĩnh gác mỏng manh kia chính là ranh giới tuyệt đối phân định giữa người và thần. Chỉ một niệm chần chừ, họ đã phụt mất cơ hội buông bỏ sinh tử để tiến về viên mãn. Mặc cho những lời đe dọa chấn động, hàng in đệ tử vẫn y nhiên bất động, vững như Thái Sơn. Viên chỉ huy thẹn quá hóa rồ, gầm lên sắc lệnh cưỡng chế. Tức thì, toàn bộ binh lính vòng trong nhất tể nằm rạp xuống đất. Tiếng lên nòng súng trưởng kêu lên những tiếng chát chúa, lạnh lẽo. Đáng sợ thay, mấy chục khẩu súng máy hạng nặng cũng đồng loạt lên đạn thật, chĩa thẳng mũi vát về phía hơn 1000 sinh mệnh đang đà tọa. Chỉ đợi một tiếng hô, máu sẽ nhuộm đỏ quảng trường. Đứng bên ngoài, Lưu Kiếm Phong và Hồng Lăng toát mồ hôi hột, lồng ngực như bị một tảng đá ngàn cân đè nặng. Đối diện với tử thần kề cận, họng súng chực chờ nhả đạn. Trong biển người đã tọa, thoáng một nét dao động nhỏ bé. Có hai thân ảnh đứng lên, toan bỏ chạy ra ngoài. Thế nhưng, khi vừa chạm đến bức tường lính gác, một người quay đầu nhìn lại. Thấy hàng ngàn đồng tu vận tĩnh tại thiền định, uy nghiêm không gợn chút sợ hãi. Người ấy trào dâng nỗi hổ thẹn tột cùng. Y dậm chân, lập tức xoay người chạy ngược trở lại hàng ngũ, vững vàng ngồi xuống, tiếp tục đả tỏa song bàn. Dưới hàng chục họng súng máy vây ráp, trong số hơn 1000 con người kiên định ấy, chỉ có duy nhất một người rẽ đi. Trời quang, mây tạnh, vầng thái dương đỏ rực rọi chiếu. Giữa tiếng huyên náo ồn ào của đám đông vòng ngoài, từ trung tâm bức tường người, một thanh âm trầm ấm, kiên định bất chợt cất lên. Tiếng ngâm tụng đoạn đầu trong luận ngữ của cuốn Chuyển Pháp Luân vang vọng, rồi 2 người, 3 người, cho đến khi cả nghìn sinh mạnh cùng hòa chung một giọng. Âm thanh cuồn cuộn, hào hùng,
Phật Pháp là tinh thấm nhất, ông là khoa học huyền bí nhất và siêu thường hơn hết thảy các học thuyết trên thế giới. Bầu không khí lập tức ngưng trệ, thời gian tựa như đình chỉ, vạn vật vô thanh. Chỉ còn dư âm của Đại Pháp nhẹ nhàng, khoan thai, chấn động khắp không gian quảng trường Hồng Kỳ rộng lớn. Ngay giữa thanh âm hồng đại ấy, một tuyệt cảnh thần thánh chưa từng có đã hiển lộ, chấn động cả đất trời. Trên khoảng không bao la che phủ quảng trường, một pháp luân kim sắc hồng đại vô tỷ đột nhiên hiện ra. Vầng hào quang vàng kim rực rỡ, thiêng liêng và uy nghiêm xoay chuyển. Trầu quanh tâm điểm rực sáng ấy là vô số những pháp luân lớn nhỏ mang đủ mọi màu sắc rực rỡ, đang không ngừng luân chuyển. Từ vô vàn vòng luân chuyển ngũ sắc ấy, hàng vạn pháp luân li ti như hoa tuyết, tựa hạt bụi bỗng tuôn rơi, dệt thành một bức màn mưa thiêng liêng. Biển pháp luân diệu kỳ ấy trút xuống, bao trùm lấy thân thể của từng đệ tử đang tĩnh tọa, khiến thân họ phút chốc trở nên trong suốt, lấp lánh quang mang. Những luồng hào quang lấy các đệ tử làm trung tâm, từng đợt khuếch tán ra xung quanh thành những làn sóng ánh sáng ngũ quang lục sắc. Ánh sáng ấy gột rửa đi mọi tà ác, cuốn trôi bùn nhơ trong tâm linh của muôn vàn chúng sinh đang chứng kiến, xua tan mọi bóng tối bủa vây. Một khung cảnh thu thắng và bi tráng đến nao lòng. Kỳ diệu thay, màn mưa hoa tuyết pháp luân diệu kỳ ấy chỉ rơi đúng vào những đệ tử đang ngồi vững chãi bên trong trường năng lượng. Tuyệt nhiên không một chấm quang mang nào vươn ra ngoài bức tường lính gác. Cảnh giới vĩ đại này khiến tất thảy quan binh, bách tính và cả những học viên bị kẹt lại bởi nỗi sợ hãi như Hồng Lăng, Lưu Kiếm Phong đều phải rúng động. Bức tường xanh mỏng manh đã rạch đôi hai tầng trời cách biệt. Những người đứng bên ngoài, nước mắt tuôn rơi nghẹn ngào, khóc không thành tiếng. Còn những bậc giác giả bên trong trường thần thánh, dẫu lệ có tuôn như mưa rào, thân tâm vẫn y nhiên, vững chãi tựa non cao. Khoảnh khắc khắc cốt ghi tâm ấy điểm đúng 10 giờ sáng, ngày 23 tháng 7 năm 1999. Sự thần thánh, bi tráng và uy nghiêm tột cùng đã in hẳn vào nơi sâu thẳm nhất trong sinh mệnh của mọi nhân chứng. Để rồi nhiều năm về sau, khi sa vào những tháng ngày tăm tối, đọa đầy thống khổ nhất chốn ngục tù, chỉ cần hồi tưởng lại khoảnh khắc ấy, họ lại trào dừng nước mắt, tìm thấy nguồn sức mạnh vô tận để kiên định tín tâm. Ngày 23 tháng 7 ấy đã hóa thành ngọn hải đăng bất diệt, bầu bạn cùng họ bước qua muôn trùng sóng gió. Bánh xe lịch sử không ngừng lăn bánh. Nhiều năm sau, bên trong bức tường giam cao ngất của chốn lao tù, một đệ tử từng hiện diện tại quảng trường Hồng Kỳ năm ấy, đã kể lại cho Lục Thanh nghe. Rằng ngày hôm đó, vượt qua muôn trùng vây giáp, gạt bỏ mọi sự giám sát gắt gao, những người chân chính tiến được vào quảng trường và tính tọa, thực chất là rất ít. Lục Thanh gật đầu cảm thán. Đó chính là một đại quan sinh tử giáng xuống quá đỗi đột ngột. Nếu không mang trong mình dũng khí bước qua ranh giới của sự sống và cái chết, thì vĩnh viễn không cách nào đặt chân vào không gian trang nghiêm, vĩ đại ấy. Đó chính là lằn ranh mong manh mà tuyệt đối, định đoạt giữa cõi người và cảnh giới của thần. Màn đêm một lần nữa buông rèm, con rồng thép khổng lồ lao vút vút trong đêm đen, chở Hồng Lăng và Lưu Kiếm Phong quay về Tiểu Thành. Ngồi trong toa tàu tĩnh mịch, hai người lặng thinh, chẳng ai thốt nên lời. Cảnh tượng vĩ đại chấn động tại quảng trường Hồng Kỳ vẫn hiển hiện mồn một trong tâm trí, vượt trên mọi ngôn từ có thể hình dung. Trong khoảng không im lặng đến nghẹt thở ấy, trái tim họ quặn thắt khi mơ hồ nhận ra mình đã vĩnh viễn đánh mất một cơ duyên ngàn năm có một để tiến về viên mãn. Một nỗi ân hận, tiếc nối khôn nguôi trào dâng, dẫu tĩnh lặng như mặt hồ nhưng lại khắc sâu đến vĩnh viễn không thể phai mờ. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến.net. Để đọc trọn vẹn tiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.